tiến vào lễ đài là khối chiến sĩ tác chiến điện tử. Ra đời trưởng thành qua các cuộc kháng chiến, lực lượng tác chiến điện tử đã góp phần quan trọng làm nên những thắng lợi vĩ đại của dân tộc. Trong thời kỳ mới, lực lượng tác chiến điện tử được xây dựng tinh, gọn, mạnh, hiện đại, sẵn sàng chiến đấu cao, bảo vệ các mục tiêu trọng yếu của Đảng, Nhà nước và quân đội, xứng đáng là những chiến binh thầm lặng giữ vững môi trường hòa bình ổn định để phát triển đất nước.